Rồi chào các bạn nha, mình đi có chiếc ạt. Nói chung cái phuộc là tầm 20.000 cây, 30.000 cây là các bạn phải tháo ra xử lý dầu lên nha, xử lý dầu phuộc lại. Nói chung là mình đi cũng hơn 20.000 cây rồi. Chiếc xe mình lên đây lên 57 nha, 57 chỉ đi cam với cam lại nha. Nói chung là cam đi ạt 150 hết, đi lòng 150 nha, lòng 57 á. Thì bây giờ chiếc này mình đi tầm 50 cây lít xăng các bạn. Thì nói chung là tháo cái này ra nha, tháo cái đối với phuộc của ẹt 135 á, 5 số thì các bạn phải buộc phải dặn ở trong đây nha. Cái đây xài lục giác 10 nha, cái này hơi khó hơn với cái phuộc kia là các bạn phải đút vô đây rồi xong các bạn mới dặn được nha. Đây các bạn xài lục giác 10, các bạn nói chung tháo một bên yếm nha, rồi dặn cái này ra. Chừa các bạn tháo một con ốc đây đi, chừa một con ốc đây để cho nó kìm lại nha. Rồi các bạn tháo này ra, rồi xong mới tháo thằng kia ra, rồi tháo nhẹ này ra cái phuộc 135 này nó hơi khó hơn cái phuộc kia một xíu nha, nó hơi khó hơn cái phuộc kia bạn tháo ra. Còn cái này các bạn buộc phải tháo ở trong đây nha, rồi xong các bạn mới hạ cái phuộc xuống được. Đưa xỏ đưa lên ha, tại vì cái cây cái ẹt 135 nó cái lò xo rất là cứng các bạn, cứng ghê lắm. Cho nó hở cái phuộc xuống được nha. Đây cái phuộc đây, dầu của nó nói chung cái phuộc ẹt 135 này đó, dầu của nó là 64 các bạn, 64 nha. Nó hơi rít rồi, hơi nặng. Thì các bạn để các bạn chỉ các bạn luôn nè. Các bạn tháo cái này ra ha, rồi tháo hai con ốc dưới đây ra nha, tháo con ốc dưới đây ra, rồi để mình tháo ra mình xử lý cái phuộc lại luôn các bạn. Rồi với cái phuộc này á thì ẹt 135 này thì mình nói thẳng luôn là nó dầu nó là 64 nha, 64. Còn các bạn đo nếu mà hạ lò xo xuống á, đo mức từ đây xuống tới đây á là dầu của nó tầm các bạn rút lò xo ra nha là 10 104.5 nha, 104.5 cái mức mức đây nè. Còn nếu bạn canh chính xác dầu rồi đó là 10 là 64. 64 nếu các bạn muốn đi cứng á, các bạn đi 70 nha. Đi thời gian các bạn thấy dầu nó bị đen hết trơn các bạn, dầu đen hết trơn rồi. Để mình chỉ luôn nha, cho thời gian thì các bạn chịu khó làm ha. Các bạn tháo cái sử dụng lục giác, cái này là lục giác 8 nha, dầu còn. Các bạn xài lục giác 8, các bạn lắp cho đây nha. Rồi nếu có cái trong đây nó có một cái con chìa khóa 10 các bạn, rồi dài á, các bạn sẽ gắn cho đây nha. Mình có cái lục giác 10 nhưng mà mình không có tháo này ra, chủ yếu mình thay dầu thôi, mình xử lý dầu đây thôi. Thì đối với các bạn muốn tháo ra thì dễ lắm, các bạn chỉ xả thằng này ra nha, để mình lấy ra. Các bạn đa số mà ra ngoài thay các bạn là người ta hay bỏ quên cái phe gài trong đây lắm, mà cái phe gài đây rất nguy hiểm các bạn, nó sập xuống một cái là nó văng đâu ra cái phốt tên này coi như xong đời luôn. Đa số là cái phuộc của mình cũng bị mất nè, mình phải chế lại cái phe gài khác. Đối với chiếc xe các bạn á, này mà cái xe nào mà có đâm đụng hay ngã rồi á thì các bạn chịu khó nha, khi tháo ra các bạn để làm dấu cái phuộc nha, làm dấu cái phuộc á, tại khi nào lắp vô các bạn sẽ đi ngay vị trí đó. Tại vì lúc mà chiếc xe các bạn ngã thì có thể cái ti cái phuộc các bạn có bị qua tí xíu, còn cái ti mình mới thay xong xuôi rồi, thay ti mới rồi nên sẽ không cần ấy nha. Rồi thì dầu thì mình chia sẻ các bạn luôn, các bạn có thể lên Shopee hoặc là Topshop á, các
các bạn tìm là dầu thủy lực 68 nha, 68 cái loại màu trắng á, 68 10 á, nói chung là dầu thủy lực 68 F68 VT10, có nghĩa là nhớt 10 mà dầu thủy lực 68 á, để mình tại vì thấy cũng rẻ, 1 lít có mấy chục ngàn à, các bạn thay nhiều lắm á, để hồi mình gắn cái link nha, bạn có thể vào phần link đi ở phần mô tả video hoặc là phần bình luận các bạn mua nha. Rồi bây giờ đối với cái phuộc này mình sẽ châm, tại vì cái phuộc mình chủ yếu mình tháo ra để mình thay dầu nhớt thôi, chứ mình không có tháo ra mình vệ sinh nha. Đây mới 20.000 cây, mình chưa có phốt thì không có xài dầu chiết thôi. Thì các bạn có thể làm lên Shopee để mình chút xíu mình đưa cái link cho các bạn mua nha. Thì đối với chiếc ẹt 135 này các bạn đông đúng nha, đúng là 64 nha, còn nếu các bạn muốn nặng lên tí xíu thì đi 70 nha. Đây mình 320 ha. Thì nói chung là chiếc ẹt này á, cái phuộc nó nếu các bạn đi á nó hơi yếu, nhưng mà nó cũng là đầm xe lắm các bạn. Tại vì cái phuộc này ẹt đa số dòng ẹt thì nó bị sàn, phuộc nó nhỏ, ti nó có 26 27 thôi, nó không giống như mấy chiếc Winner nha. Chiếc Winner thì nói chung là cái phuộc nó ngon hơn, phuộc xịn lắm, phuộc nó đi tới 34 37 34 nhưng mà lớn lắm. Xe máy á, phuộc trước á các bạn để ý nha, nó có dày với mỏng nha, các bạn chịu khó cái lò xo mà dày á, các bạn để ý phía dưới nha. Đây, có lò xo còn tốt bạn, còn lú ở trên một khúc ha, đó lò xo này còn rất là xịn nha, lò xo 135 này rất ok đó. Rồi bây giờ sẽ lắp vô cái phuộc nha, nói chung cái phuộc này hơi khó lắp nha các bạn, cực kỳ khó lắp nha. Đây, khó lắp lắm thì sẽ đưa lên đây nha, biết các bạn thấy được không, nó hơi chá nắng ha, bạn đưa cho trong đây nha, tại vì trong đây nó cũng có cái ngàm đây nha, các bạn đưa phải tới cái ngàm phía trong nha, trong đây có cái ngàm nè, các bạn chịu khó đưa tới trong nè, đó rồi đụng rồi, đụng cái đưa đó rồi đó, là các bạn lấy này ra nha, các bạn siết ốc lại, siết một con ốc lại đi, tại vì cái kia nó cái ốc này có rồi, cái phản hở này nó có, các bạn siết được nha, bạn không có đụng chạm tới tại vì các bạn đưa vô là có cái ngàm dính đó các bạn, cái ngàm trong đây nè, cái ngàm ở trong đây nè, trong đây có cái ngàm đây nè, các bạn đưa vô là nằm nó đụng cái kịch rồi là các bạn chính xác rồi đó, bạn hết sợ nó chạy rồi, siết lại nha, cho đi đừng có chạy nha. Này mình chỉ là thay dầu thôi nha, cái này khó một cái là cực kỳ khó các bạn, chết bà chưa vô cái chưa vô cái phốt rồi, cái chưa vô cái phốt bụi à. Bạn đè xuống này hơi khó nha, đè xuống rồi dặn từ từ vô, cái này mình không có tháo dàn áo nha. Cho nó vô răng là được các bạn. Thì nói chung là do mình không có tháo cái thằng này ra nha, các bạn muốn dễ các bạn tháo cái thằng này ra, tháo cái bửng này ra, các bạn lấy thùng giác ở trên dặn cấy xuống là nó vô rồi, do mình làm biến quá nè, các bạn tháo cái bửng này ra nha, mình nói chung là mình cũng bận vô rồi, thì có cách lừa nó lấy vô à. Bạn tháo cái lục giác cái yếm này ra nè, các bạn xài lục giác các bạn cấy cho lên nó ra rồi. Rồi nói chung là bên này mình đã dặn vô rồi nha, xong rồi các bạn siết lại thôi. Nói chung là phuộc này đi 135 thì đi nó nhúng ok đó. Còn các bạn muốn nhanh gọn lẹ, các bạn tháo kiếm ở trên ra là xong cấp thời.
nó cũng có cách làm hết trơn, không phải khó có đâu, do mình lười quá. Rồi bạn, còn cái cây phục bên kia cũng tương tự vậy nha, cũng tương tự như thế. Rồi mình rồi, nói chung là cái phuộc hai phuộc thì tương tự nhau nha các bạn. Các bạn khi sau khi xong rồi các bạn muốn vô bánh các bạn để cái cây cốt này vô nha, bạn đưa qua cho nó nhẹ nhàng nha. Nói chung là hai cái nó bằng nhau mới được nha. Hai cái nó vô phải nhẹ nhàng với nhau nha. Các bạn mà lọt nhau một cái là nói chung cái phuộc các bạn phuộc cao phuộc thấp đó nha. Phuộc cao phuộc thấp thì xảy ra tình trạng là cái bánh sẽ mòn một bên nha, các bạn đi không ngon. Rồi nói chung là cái hôm nay mình chỉ tháo ra mình xử lý dầu là thôi các bạn. Còn phuộc thì bạn muốn vệ sinh các bạn tháo ngóc ra, mình có cái clip trước đó, mình để phần mô tả thì các bạn vào đó coi cái clip mà các bạn tháo, mình tháo hết cái phuộc ra luôn nha. Rồi cảm ơn các bạn nha. Đây là phuộc S 135 nha. Cái phốt phuộc thì mình có để phần mô tả luôn, tí xíu mình sẽ để phần mô tả cho bạn coi luôn, các bạn muốn mua gì đó mua. Rồi dầu thì để trong đó luôn nha. Rồi hãng, nếu mà các bạn muốn đi Ford xịn á, thì các bạn vô hãng thì hơi mắc nha. Ford hãng thì hai cái lò xo, còn đây đi Ford ở ngoài thôi, Ford chợ dạng như motor bình thường thôi, nó tầm có 20.000 cái thôi, cặp là tầm 25.000 ý, 25 23 50 gì đó mình không nhớ, tầm đó đó. Rồi ok các bạn.